sẽ đều biết đến một cụ già cứ tầm 2 giờ chiều là bưng một thúng xôi nhỏ ra bán, mãi đến tối mới dọn vào. Mà cái đặc biệt ở đây khiến nhiều người để ý là bà cụ có mái tóc bạc phơ. Cứ chiều nào thấy bà cũng chỉ ngồi có một chỗ bán xôi thôi. Ai tới mua thì bà làm, có người lại tự lấy xôi, tự trả tiền cho bà. Bà Nguyễn Thị Nội, năm 92 Tết này 93. Tôi bán hôm nay là 50-60 năm. Hồi ta lên 50 tuổi mà bán bây giờ. Bà bán xôi một gói chỉ có 10.000 mà lại cho đầy ắp cả gói, bao gồm xôi, muối mè và dừa. Tất cả thành phần đều do một tay bà làm hết. Bà luôn vui, tươi cười với bất cứ ai đến mua xôi. Hễ ai bắt chuyện là bà trả lời lại ngay. Nhìn bà lớn tuổi vậy thôi nhưng lại rất thích ra ngoài buôn bán để gặp người này người kia. Bà nói bà yêu cái công việc này lắm. Bà hồi đó còn ấy tuổi đó, đi hẻm 63 đi dài đó, vậy đó hết. Rồi bây giờ lớn tuổi rồi không dám đi chợ Từ Mưa, Tợn Té. Bán là vui hơn ở nhà buồn, ở nhà bệnh, ăn cơm cũng được. Nhiêu đây có 6 lon nếp, lời có 30. Bà hồi trước thì bán những 2 loại xôi, thế nhưng bây giờ tuổi cao rất yếu, nên bà nói bán 2 thúng xôi thì mệt lắm. Nên hôm nay bà bán xôi đậu phộng, ngày mai lại bán xôi vò cho đỡ cực. Mấy chục năm rồi bà vẫn chỉ bán có nhiêu đó xôi, không nấu nhiều hơn mà cũng không nấu ít đi. Ấy thế mà bà khoe rằng có nhiều người thích ăn xôi của bà lắm. Cũng có người mua hết cả một lần luôn. Mà mỗi ngày thì chỉ lời có 30.000, thì kiếm cái gì ăn đại cho qua ngày thôi. Lâu rồi, tại vì chị ở đây 10 năm rồi thì chị ăn xôi của bà cũng cỡ to. Xôi của bà giống như là mẹ nấu, một người bà nấu vậy, nó có vị mặn nên là ăn nó giống như là xôi mẹ nấu vậy đó. Hoàn cảnh bà đáng thương lắm, bà đang nuôi ông, với lại bà nuôi một người con bị nằm liệt giường. Chị có chia sẻ mà bà hình như là năm nay bà 92 tuổi rồi đó. Có lẽ mai này bà vẫn bán xôi thôi. Bà yêu cái công việc này và bà quý những thực khách đã ủng hộ bà. Nếu ngày nào đó bà không còn bán xôi nữa, chắc mọi người sẽ nhớ bà lắm.